Đó, bây giờ cái hồ mới mình đây hả các bạn ha. Đó, cái hồ mới bây giờ mình đã hai anh em đã khiêng vô trong nhà rồi. Bữa nay ông Tâm cũng bận cái hồ cá co bên quận 2 rồi, ông không qua được, ông kêu đệ tử ông qua. Đó, bây giờ đang dán cái mặt trước lại ha. Lại cái hồ này mình cũng bơm luôn, mình dùng để bơm. Ở trên là mình để con huyết, ở dưới mình để con bói hả các bạn ha. Con chó nó giữ của lắm á, để đồ lấy đem ra là sủa. Có miếng đẩy nó đi thẳng luôn ha. Lúc anh dán cái hồ kia anh dán một cái miếng thẻ cái ATM á. Ồ, anh đẩy mệt mỏi với nó luôn. Cuối năm bên Tâm đông không? Quá trời luôn à. Chứ bên Cái Vàng hả? Đi trong thành phố nhiều hay đi tỉnh nhiều? Được quá, cuối năm chắc lương tháng 15 luôn quá. Rồi, ok, bây giờ cắt cái này thôi. Rồi chuyển cái hồ nhỏ của mình ra. Rồi đưa cái khung này vô các bạn ha. Thì sau khi mà mấy anh em setup xong á, thì đây là cái hộ mình hiện tại ha các bạn ha. Đó, đây là tầng trên nè. Đó, còn đây là tầng dưới này nha. Đó, mình chưa bắt con huyết lên. Đó, mình đang chạy nước, bữa giờ mình chạy nước cũng được gần 1 tuần các bạn. Mình đang test nước á. Đây mình có củ sừng xám lông phiên. Đó, 2 con xám lông phiên với lại 2 con boli vàng nhỏ, size nhỏ thôi. Đó, với lại mấy con cái gì ta, cá rô hả, cá rô với cá sặc. Đó, cá sặc này, con cá sặc đó để mình test nước. Thì bữa giờ mình thấy nó cũng ổn áp rồi đó. Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu qua cho các bạn cái lọc trên. Đó, cái lọc của mình hiện tại nó như thế nào ha. Và đây là cái dàn lọc trên của cái hồ trên cao của mình ha các bạn ha. Đó, thì nó cũng tương tự như cái hồ phía dưới thôi. Cái ngăn đầu tiên á là nó sẽ có 2 tầng. Đó là cái ngăn tầng trên là để túi lọc. Đó, để cho cái phân nó không có ngâm trong nước và không bị đánh ra trong nước. Đó, nước nó sẽ xuống ngay chỗ này. Đó, mình kê thêm một cái miếng vỉ lót đáy nữa, nâng đáy lên để cho nước nó xuống đây. Đó, thì xuống dưới đây. Đó, và mình kê thêm một cái miếng bông lọc đây nữa để nó giữ lại những cái gì mà nó còn sót lại
từ cái túi lọc ở trên xuống. Nhưng mà mình nghĩ là cái túi lọc này nó đã giữ rất là kỹ rồi, thành ra là cũng sẽ không có đến nỗi là có gì nó rớt xuống dưới đâu. Đó. Và ngăn thứ hai là mình sẽ dùng Magic. Đó, ở đây là khoảng 4 lít Magic luôn ha. Ở dưới mình có 4 lít, ở trên mình có 4 lít. Và ngăn thứ ba là sứ Molten Tree V1. Đó. Ở đây là mình có 8 cây, 2 tầng, mỗi tầng 4 cây ha, là 8 cây. Và ngăn cuối cùng là sứ viên, một bịch sứ viên bự khoảng 4 kg 5 kg gì đó. Mình không biết chính xác. Thì mình đang định là mình sẽ thay một là Magic vô cái sứ Molten Tree này, là vô sứ viên này. Đó, mình đang đặt về 4 lít nữa để mình thay một trong hai cái này. Ở trên này mình muốn sử dụng Magic nó nhiều hơn một chút. Và ngăn cuối cùng là cái ngăn nước sạch nó đi xuống bên dưới ha. Và tất cả những cái ngăn lọc của mình đều nâng đáy lên hết để cho cái lượng nước nó có thể lưu thông dễ dàng, thông thoáng. Đó, nó sẽ tạo ra nhiều oxy hòa tan hơn ha các bạn ha. Nước xuống hồ rồi các bạn. Đó, mình cũng sử dụng ống đỏ luôn. Và cái phi ống đỏ bên đây thì nó cao, nó lớn hơn là cái phi ống đỏ mà nước lên. Thì tí nữa mình sẽ nói tới cái máy bơm đó. Bây giờ mình nói cái đường này trước đi. Thì ở đây là mình đã đục lỗ hết, mình đã đục lỗ hết cái đường nước ra này. Và ở đây có một cái lỗ thổi ra, nó sẽ giống như là mình sẽ có một cái dạng thổi đáy đó các bạn. Và ở đây mình có gắn một cây sưởi. Đó, cây sưởi này là cây sưởi Periha các bạn ha. Và ok, qua bên đây mình sẽ nói về cái máy bơm này. Đó, các bạn thấy cái hình dáng nó rất là giống một cái quả trứng các bạn. Mình tạm gọi đây là cái con bơm quả trứng ha. Đó. Thì đây là cái con bơm Baoyu BI 304 3000 lít trên giờ các bạn ha. Đó, 3000 lít trên giờ. Thì đáng lẽ mình sẽ mua một cái con bơm BI 303 thôi, thì nó là 2000 lít trên giờ, nhưng mà hết hàng thành ra là mình sẽ lấy con BI 304 là nó hơn 1000 lít. Và nhưng mà mình đã giảm lại cái chế độ hút của nó đó. Đó, đây mình để dấu trừ chỗ này nè. Đó, bật qua đây là dấu cộng, đây dấu trừ thì nó giảm rồi, nó hút yếu lại rồi, thành ra là cũng ok. Con này thì mắc hơn con kia mấy chục ngàn á. Đó, rất là dễ thương. Đó, nhìn nó cũng lạ, nó ngộ hay các bạn ha. Đó, thì đó, mình đã giới thiệu xong cho các bạn cái hồ mà mình mới đặt. Và bây giờ mình sẽ bắt con huyết lên trên đây để mình thả lên trên đây luôn. Tại vì mình thấy nó cũng quen hồ rồi, ok rồi, nước cũng ok rồi đó, vi sinh này đủ. Ok, bây giờ mình sẽ dọn mấy cái này ra hết, lấy đèn, lấy cái tấm kiến ra, xong rồi mình sẽ bắt con huyết. Mình sẽ bắt con huyết lên bằng cái bịch này các bạn ha. Ổn đó các bạn ha. Ok luôn. Mình sẽ ngâm cái bịch ở trên đây một chút xíu cho nó quen cái nhiệt độ nước ở trên cái hồ mới đó các bạn ha. Và mình sẽ dĩ nhiên là mình sẽ trao nước lại cho nó quen cái nước mới luôn. Tiếc yêu đương sao không thành công. Hai cái con xám này ở dưới cái hồ nhỏ mình để ở dưới á, mình tưởng nó nhỏ, bắt lên đây nó cũng bự, một gang tay rồi. Lúc mình mua về nó có chút xíu nó có cỡ ngón tay bây giờ là thành được gang này, gần gang thôi chứ chưa được gang. Con này nhỏ hơn nữa, con kia mới gần gang thôi. Hai con bu lê vàng thì nó vẫn nhỏ xíu nó không có bự miếng nào. Mình sẽ bắt hai con cá sặc với lên cá rô ra. Tại vì để trong đây sợ nhiều khi nó con rồng bỏ vô nó ăn hai con này. Mình muốn nuôi kiển hai con này cho nó vui. Rồi bây giờ mình sẽ trao nước vô đây hả các bạn ha.
Đó, rất là nhẹ nhàng luôn. Yo, chào các bạn quay trở lại kênh của mình là Hugo Dư. Đây các bạn mới chưa biết mình chuyên review và xét nghiệm về cá cảnh như là đồ ăn vân vân. Ok, thì hồi nãy đầu video clip đến giờ mình chưa có chào các bạn, thì bây giờ mình chào các bạn nha. Rồi, thì bây giờ quay trở lại với cái hồ mới của mình. Đó, mình đặt một cái hồ mới, làm thêm một cái tầng nữa ở bên trên cái hồ cũ để cho nó tiết kiệm diện tích ở nhà mình. Thì cái hồ mới như nãy mình có chia sẻ đó là nó là 1m1, dài hơn cái hồ dưới một chút ha các bạn ha. Thì cái hồ này á, các bạn đã thấy đó là mình đã dời con huyết long lên trên, mục đích là mình muốn tách con huyết và con bói ra đó. Tại vì mình nuôi cái hồ dưới thì mình thấy nó quá nhỏ đi, mà chia ra nữa thì nó quá là tội nghiệp hai con cá đó, mình đặt thêm một cái nữa. Nhưng mà cái hồ này nè, hồ mình mới đặt nè, mình không dự định là mình đặt nó bây giờ, mình định là đến cuối tháng 12 mình mới đặt. Nhưng mà vừa rồi mình đặt gấp bên Anh Tâm luôn đó, mình đặt gấp bên Anh Tâm làm gấp cho mình liền luôn. Tức là cuối tuần mình đặt thì khoảng 2-3 ngày là có hồ liền đó. Để mình chuyển con huyết lên, bởi vì có một cái vấn đề rất là đáng tiếc xảy ra. Đó là hôm bữa khoảng tuần trước rồi, mình đi làm về thì mình thấy bên cái ngăn mà con huyết á, nuôi con huyết á, nó không thấy con huyết đâu hết. Mà nhìn qua cái ngăn kế bên thì mình thấy con huyết nằm chung với con bói luôn. Cái mình mới nói chết rồi. Mình mới nhìn con huyết á, thì mình nhìn thấy nó vẫn còn bơi bình thường, nó không vấn đề gì hết. Nhưng mà bên ngoài á, thì nó đã bị xây xát đó, nó bị bầm cái mình của nó và cái phần vây dưới, phần gần vây dưới đó nó bị gãy một cái nang, gãy nhỏ một cái nang chút xíu. Thì cái lý do đó là cái miếng kính đó mà chia cái hồ ra đó, nó còn một chút xíu cái khoảng cách đó, nó khoảng 1,5 lóng ngón tay. Thì cái khoảng cách đó nó vừa bằng với lại cái kích thước của con huyết luôn đó. Mặc dù đó là mình để nước thấp rồi, mà cũng không biết vì cái lý do gì đó thì con huyết nó nhảy lên và nó nhảy được, lách qua được miếng kính đó luôn đó. Nó xuống qua bên cái ngăn của con bói luôn, thành ra là có thể là do va chạm hoặc là con bói đánh nữa, thành ra là nó bị thương như vậy ha các bạn ha. Đó là cái lý do mà mình phải đặt gấp cái hồ này về để mình chuyển con huyết lên mà mình tách hai con cá ra. Đó là cái lý do vậy ha. Thì đi vào chi tiết cái con huyết hiện tại của mình á đó, thì các bạn thấy là nó cũng đã tương đối là lành hơn so với cái lúc mà nó nhảy qua rồi các bạn đó. Nó đã tương đối lành hơn rất là nhiều rồi, tại vì mình đã dưỡng nó rất là kỹ đó. Mình dưỡng bằng Bimafit và Melafit cùng với nước sạch, ngày nào mình cũng giờ mình thay một lượng nước và mình chăm lại thuốc đó. Thì đến nay là gần một tuần là nó đã tương đối nó lành rồi các bạn. Tại vì nó cũng đang còn nhỏ đó, thành ra là mình nghĩ cái sức cái sức hồi phục của nó cũng còn khá nhanh, khá tốt. Và các bạn thấy á, là trên cái con huyết này á, là cái phần vảy mà gần phần đầu á, đó nó có bị đánh rớt mấy cái vảy rồi, và nó bị bầm, giống như là nó bị bầm, bị đánh bầm giống như là người của mình mà đi đánh lộn mà bầm tím, bầm người mình, bầm mẩy đó các bạn đó. Và cái phần đuôi, đuôi dưới nè, cái phần vây dưới, phần đuôi á, thì nó bị gãy cái nang ha. Mình nghĩ cái này thì nó ra hơi lâu đó. Thì các bạn để ý á, thì các bạn thấy nó đã mọc ra một chút xíu rồi, nó đã nhú ra rồi đó. Nhưng mà mình nghĩ nó cũng còn hơi khá lâu để nó mọc ra lại cái phần nang mới, đuôi mới. Thì đây là cái lỗi mà mình chủ quan đó. Khi mà mình làm cái tấm kính này á, là mình cũng đã hơi nghi là nó sẽ có thể nhảy qua được. Nhưng mà mình chủ quan các bạn, mình chủ quan là mình nghĩ là mình hạ thấp nước thì không có lý do gì mà nó có thể nhảy qua được. Mà xui á, là nhảy đúng quá được luôn. Mấy con cá nó ngộ lắm các bạn. Ví dụ như mấy con củ sừng đi,
ví dụ như trên cái hồ của mình nó có một cái lỗ rất nhỏ, có thể là cái lỗ đó nó không có nằm giữa hồ, nó nằm ở bất cái góc nào đó nhỏ lắm, mà miễn sao con củ sừng á nó vừa cái lỗ đó là nó sẽ nhảy qua đúng được cái lỗ đó luôn. Thì tương tự mình nghĩ con huyết nó cũng vậy đó. Đó thì ở đây là lỗi của mình ha, my bad. Thì mình đã sửa cái lỗi bằng cách mình đặt một cái hồ mới luôn để mình nuôi nó, mình dưỡng nó, mình bơm nó để cho nó mau chóng lấy lại cái vẻ đẹp mà nó vốn có. Đó thì cái clip này mình muốn chia sẻ với các bạn như vậy. Còn cái hồ này á, là mình đặt bên anh Tâm ha các bạn ha. Anh Tâm xe Trường Binh á, đó thì mình có để thông tin của bên anh Tâm bên dưới cái phần miêu tả video. Anh em nào mà muốn đặt hồ thì liên hệ bên ảnh. Đó, tất cả những cái hồ bên mình đều đặt bên ảnh hết ha. Đó, mình làm bên ảnh rất là tin tưởng. Mặc dù là mình đặt rất là gấp, hối ảnh làm đủ thứ đó. Đó, nhưng mà ảnh vẫn đáp ứng như mình được, vẫn trong cái khoảng thời gian là mình đưa ra cho ảnh ha, rất là ok. Thì cái con huyết này đó các bạn, để các bạn được chưa biết á, là cái con huyết này là mình lấy ở bên Rayfish Việt Nam. Đó, các anh em bên Rayfish Việt Nam đã gửi con cá này vào cho bên mình ở ngoài Bắc các bạn ha. Đó, cái bên Rayfish Việt Nam là chuyên rồng hổ sam, đó toàn là hàng độc hại không các bạn, rất là đỉnh luôn các bạn ha. Cái hồ này nuôi con huyết á, thì mình sẽ bơm đèn trắng. Đó, hồ bên dưới mình cũng bơm bằng đèn trắng luôn. Hồ trên đây mình sẽ bơm bằng đèn Odyssey 2 hàng bóng T5, ở dưới là Sumelong thôi các bạn ha. Thì mình cũng chưa có kinh nghiệm nhiều trong cái việc mà bơm cá, thì mình vẫn đang học hỏi, mình vẫn đang tích lũy kinh nghiệm từ các anh em đi trước. Đó thì khi nào mà mình cảm thấy là ok rồi đó thì mình sẽ làm một cái video clip chia sẻ với các bạn về cái cách mà mình bơm cá các bạn ha. Đó thì cái video của mình đến đây là kết thúc ha. Bên dưới clip của mình có một cái nút đăng ký subscribe đây các bạn, và một cái chuông Xinh. Nếu các bạn thích cái clip của mình, bấm vào cái nút đăng ký cũng như là cái chuông ủng hộ cho mình động lực ra những cái video cho các bạn nha. Mình là Hugo Dương, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Bye bye. Các bạn ơi, đừng quên là từ đây cho tới cuối tháng mình còn 2 cái video ngoại cảnh nữa rất là hay, rất là thú vị đang chờ các bạn ha. Đó, các bạn hãy ủng hộ hai cái video này sắp tới của mình nha. Ok.